Xin chào tất cả các em. Các em ơi, bây giờ chị sẽ tô một bức tranh chú gà con đang đi dạo cho các em xem nhé. Đầu tiên chị sẽ tô cái miệng trứng của chú gà này. Cái miệng của màu cam. Chú gà chúng ta có một bộ lông tơ vàng óng mượt nhé. Cánh cũng màu vàng luôn. Con đang đi dạo trên một đồng cỏ thật là xanh mướt dưới một cái bầu trời màu trong xanh như vậy này các em. Các em thấy thế nào nè? Nếu các em thích thì hãy cho chị một like và đừng quên đăng ký cho kênh của chị nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các em ở video sau.